trên mí mắt. Giọt sương trên mí mắt là mặt trời dịu êm. Cất tiếng khóc chào đời, cất tiếng khóc chào đời bên nỗi. Có những lúc cạn khô nước mắt, có những lúc nụ cười trong tim. Là cuộc tình đầu tiên. Hết một phen. Em đâu có biết giọt sương trên mí mắt lúc mặt trời sinh ra. Giọt sương trên mí mắt là mặt trời là nước mắt suốt một đời mẹ cha. Khi em đã lớn, nụ hồng nở trong tim. Giọt sương trên mí mắt là cuộc tình đầu tiên. Khi em cất tiếng khóc chào đời bên đôi, buồn vui như cơn gió thoảng ngoài trời xa xôi. Khi ta bỗng thấy tuổi ngày càng nhiều thêm, cạn khô dòng nước mắt, còn cuộc đời buồn tơi. School gardening has become very popular during the coronavirus health crisis, with families and teachers saying its hands-on lessons can be used to teach many subjects. Finding the money to keep a school garden going can be tough. Some experts and teachers, however, are finding creative ways to make it work. Susan Hobart is a retired elementary school teacher at Lakeview Elementary School in Madison, Wisconsin. She oversees the school's large garden with 12 raised beds. Gardens are a great way to get kids outside with a purpose. With gardens, kids get to see a beginning, a middle, and an end to their project with tangible results, she said. Tangible means easily seen or recognized. Hobart added that the gardens help calm the kids and give them a whole different perspective they wouldn't have just sitting at desks. Each spring, the school's program gets plant seedlings grown through a training program at a nearby prison. A church group comes during spring break to prepare the garden for the children's return. Over the summer, a volunteer takes care of the garden. If we had to buy the seedlings, they'd cost $3 each, and we could never afford that, Hobart says. If you take a look at your relationships and the community around you, and then all the wider networks out there, there are plenty of creative ways to find help. Toby Adams directs the New York Botanical Gardens Edible Academy, where school children learn about growing food. Adams said that interest in school gardens increased after Michelle Obama planted a garden at the White House and invited school children to help. Adams added that there has been another increase in interest since the coronavirus health crisis started. School gardens can teach lessons in health, science, social studies, and even arts classes. Giving kids the opportunity to move outside, get their hands dirty, and find worms, especially if their teachers are excited about it, that's huge, Adams said. For schools without space for even a small garden, turning to local botanical gardens and parks can sometimes be the answer. We are located in the Bronx, which is basically wall-to-wall 6-story apartments. There's limited space and vandalism, and it's hard to find a good place to gather 30 kids, not to mention issues like water access, says Adams. Adams said that gardens do not have to take up a large area outdoors. It could be a container garden. There are all kinds of gardens and ways it can work, he said.
Ron Finley supports teaching city kids about seeds and growing. His nonprofit Ron Finley Project aims to change the culture around food. Finley remembers being amazed as a boy when he witnessed how a seed destroys itself to become food. Having a garden in a school is just as important as any other education, Finley says. Finley used the term reverence, or honor or respect that is shown, when talking about gardening. The act of gardening teaches you where our food source comes from, and teaches you to have a reverence for soil. If kids have a reverence for soil, they have a reverence for themselves and respect for this planet. Gardening is not a hobby, it's a life skill. I see this as one of the most valuable lessons of humanity. I'm John Russell. Sao trên trên mí mắt, sao trên trên mí mắt là mặt trời dịu êm, có tiếng khóc chào đời, có tiếng khóc chào đời bên nỗi. Có những lúc cạn khô nước mắt, có những lúc nụ cười trong tim, là cuộc tình đầu tiên, hết một phiền. Em đâu có biết sao trên trên mí mắt, lúc mặt trời sinh ra, sao trên trên mí mắt là mặt trời là nước mắt suốt một đời mẹ cha. Khi em đã lớn, nụ hồng nở trong tim, dạt dần trên mí mắt là cuộc tình đầu tiên. Khi em cất tiếng khóc chào đời bên nôi, buồn vui như cơn gió thoảng ngoài trời xa xôi. Khi ta bỗng thấy tuổi ngày càng nhiều thêm, cạn khô dòng nước mắt, Còn cuộc đời buồn tơi. có những lúc em cười thật buồn, sao em không khóc cho lòng nhẹ nhàng hơn. Vì có những lúc ta nhìn cuộc đời, niềm vui trong ánh mắt, có lẽ buồn trên môi. Xin em hãy khóc và hãy khóc từ con tim, xin em hãy tin và hãy yêu thật nồng nàn. Dòng nước mắt xua đi bao muộn phiền, hết muộn phiền trong em. Khi ta đã khô, nụ cười ở trong tim, giọt sương trên mí mắt là mặt trời dịu êm. Sao sương trên mí mắt, sao sương trên mí mắt là mặt trời dịu êm, có tiếng khóc chào đời, có tiếng khóc chào đời bên nỗi. Có những lúc cạn khô nước mắt, có những lúc nụ cười trong tim, là cuộc tình đầu tiên, hết một phiền. Em đâu có biết Sao sương trên mí mắt, lúc mặt trời sinh sao ra, sương trên mí mắt là mặt trời là nước mắt suốt một đời mẹ cha. phiền. Khi ta bỗng thấy tuổi ngày càng nhiều thêm, Cạn khô dòng nước mắt, còn cuộc đời buồn tênh. có những lúc em cười thật buồn, sao em không khóc cho lòng nhẹ nhàng hơn. Vì có những lúc ta nhìn cuộc đời, niềm vui trong ánh mắt, còn lệ buồn trên môi. Xin em hãy khóc và hãy khóc từ con tim,
Xin em hãy tin và hãy yêu thật nồng nàn. Dòng nước mắt xuôi đi bao muộn phiền, hết muộn phiền trong em. Khi ta đã có nụ cười ở trong tim, giọt sương trên mí mắt là mặt trời dịu êm. Giọt sương trên mí mắt là mặt trời dịu êm. Mặt trời mặt trời Giọt sương trên mí mắt là mặt trời dịu êm. mặt trời là giấc mơ dịu êm. Giọt sương trên mí mắt Giọt sương là mặt trời là mặt trời dịu Giọt sương trên mí mắt, giọt sương trên mí mắt là mặt trời dịu êm. Giọt sương trên mí mắt là mặt trời dịu êm.